Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Chắc hẳn trong số mỗi chúng ta, ai cũng từng trải qua những ký ức tuổi thơ tươi đẹp qua những trò chơi ấu thơ ngày bé. Và mỗi khi nhắc về trò chơi tuổi thơ, người ta liền nghĩ ngay đến những trò chơi dân gian mà mình cùng bạn bè trang lứa đã cùng tham gia, trong đó có những trò chơi khá là nguy hiểm. Mà khi ấy chúng ta cứ vô tư chơi. Với sự nhiệt tình và sáng tạo vô biên của tuổi trẻ, những trò chơi đã ra đời và để lại biết bao ấn tượng khó quên về một tuổi thơ dữ dội đã đi qua. Hãy cùng sống lại tuổi thơ ngày ấy của chúng ta qua những trò chơi một thời gắn bó mà Thế giới hôm nay sẽ giới thiệu các bạn ngay sau đây để các bạn cùng khám phá tuổi thơ dữ dội 8 trò chơi tự chế nguy hiểm của trẻ em 8X 9X Việt Nam. 8. Ống thục bời lời. Dân thành phố hình như không biết món này, hỏi 10 người thì 9 người rưỡi không biết. Trò chơi ống thục là một trong những trò chơi được các bạn nam rất yêu thích, nhưng lại là nỗi sợ hãi của các bạn nữ. Đàn của ống thục này thường được làm từ trái bời lời. Bời lời là loài cây dại, trái của nó mọc thành từng chùm, màu xanh lá cây, khi chín chuyển từ màu xanh lá sang màu nâu tím, rồi nâu đen, cuối cùng là đến tím đen hoàn toàn. Cây bời lời cũng không khó kiếm, nhưng nó không ăn được, lại có mủ. Đến mùa trái bời lời, bạn bè lại rủ nhau đi hái từng chùm về làm đạn, cho vào ống tre rồi bắn. Hoặc đôi khi có thể dùng hạt của cây nhỏ, hình tròn hoặc giấy để bắn. Trái bời lời vừa cứng, vừa có nhựa nên bắn vào rát đến bỏng tay, khiến các bạn nữ hễ cứ nhìn thấy các bạn nam cầm ống thục là hè nhau đi trốn. Trò chơi này tuy thú vị nhưng phải thật cẩn thận, đùa giỡn phải có chừng mực, vì nếu chẳng may bị bắn trúng thì đau thấu trời xanh. Nó mà bắn trúng mắt là xem như toi mắt, mũ thì dính vào áo, giặt khó ra. Còn người bắn mà không cẩn thận tay bị kẹp giữa ống thục và cây thục thì thôi rồi lượm ơi. 7. Chọc chó. Đối với đa số chúng ta, tuổi thơ chính là khoảng thời gian tuyệt vời nhất cuộc đời. Cái thời mà mỗi trưa đều trốn bố mẹ ra sân chơi nhảy dây, bắn bi, đá cầu, ô ăn quan vân vân. Vô ưu vô lo làm chúng ta luôn khắc khoải mỗi khi nhớ về. Đối với cái thời tuổi thơ dữ dội đó, chúng ta có cả tỷ thứ để nói về vì quá vui, quá nhiều kỷ niệm. Nhưng chắc chắn có một trò chơi thú vị ít ai bỏ qua, đó chính là trêu chó nhà hàng xóm. Nhiều lúc em Minh tự hỏi tại sao trẻ em ngày xưa rất thích chọc chó và bị nó rượt, để rồi phải lên bờ xuống ruộng hay bay qua mương để thoát thân. Nhiều khi chạy không kịp bị cắn rách luôn cả ống quần, thậm chí là té ngã xước hết tay chân. Chọc chó được xem là trò chơi mạo hiểm nhất mà trẻ em Việt Nam chơi. Dù rất liều, rất sợ nhưng đứa nào cũng thích. Mặc dù mạo hiểm nhưng nhờ có trò chơi này mà lớn lên, chúng ta đều có thể nhớ lại và bật cười vui vẻ. Còn bạn thì sao? Bạn có từng chơi trò này chưa? 6. Chơi ná. Bắn ná là trò chơi dân gian của trẻ em ngày xưa để săn bắn chim hoặc thi thố tài năng bắt phát bắt trúng bằng cách tự chế từ những cành cây ổi, cây xoài có chặng 3 làm khung. Dây thun được thắt lại làm lực kéo và dùng sỏi củi làm đạn. Ngày nay, ná cao su được một số nơi sản xuất bán với khung làm bằng kim loại cứng, dây cao su có lực căng mạnh và đạn bi bằng sắt nên có tính sát thương rất cao. Có thể gây thương tích nặng dù ở cự ly xa vài chục mét. Thậm chí một số ná cao su còn được nâng cấp lên một tầm cao mới theo công nghệ rất đáng sợ. Đó là nó được gắn thêm đèn ngắm tia laser để ngắm bắn chính xác hơn. Với kiểu ná này, việc bắn chim sẽ chính xác không thua gì các loại súng xanh. Nếu để trẻ em cầm chơi thì hậu quả sẽ rất khó lường. Đến thời điểm này, ná cao su vẫn chưa được xem là loại vũ khí nguy hiểm, nên việc sản xuất, mua bán, sử dụng không bị ngăn cấm, xử lý. Tuy nhiên, trước những hiểm họa có thể xảy ra, cần nhanh chóng đưa loại đồ chơi này vào danh mục cấm sản xuất, mua bán, hạn chế sử dụng. 5. Xe gỗ. Đối với trẻ vùng cao, đồ chơi thông minh là thứ rất xa xỉ, nên những chiếc xe được làm từ gỗ và tre của những đứa trẻ nơi đây chắc hẳn là độc nhất vô nhị trên đời. Những chiếc xế độ này được làm rất đơn giản, từ những miếng gỗ và 3 chiếc vòng bi xe hỏng được sử dụng làm bánh xe. Tất cả được điều khiển bằng một tay lái hình chữ T, bằng gỗ đẽo tròn. Ngồi xe gỗ thả dốc cũng là một trò chơi nguy hiểm. Tuy nhiên đối với trẻ em vùng cao, đây là cách để hưởng trọn cảm giác mạnh. Xe không phanh, thả dốc, tốc độ trôi nhanh, đứa trẻ nào lái những chiếc xe này đều hết sức gan dạ. Trong khi đó, trẻ em vùng đồng bằng thì có trò chơi kéo mò câu. Trò chơi này đã đi vào ký ức của bao nhiêu thế hệ, nhất là những ai đã sinh ra và lớn lên ở làng quê. Một chiếc tàu mò câu bình dị, nhưng chuyên chở cả một thiên đường tuổi thơ nếu ta được ngồi trên đó cho bạn kéo. Không có sự phân định thắng thua ở cái trò này. Chỉ là thay nhau kéo để đỡ mất sức,
vừa được thưởng thức niềm vui sướng được người khác phục vụ mình. Đôi khi bạn chơi ác, kéo giặc mạnh, thì đứa ngồi sau có thể ngã chỏng cảnh. Dù đau nhưng vẫn vui, và dù xa nhưng vẫn nhớ. 4. Chọc tổ ong. Cảnh giới cao nhất về sự gan dạ của trẻ trâu Việt Nam thời 8x9x, đó chính là việc chọc tổ ong. Trong khi trẻ em ngày nay được giáo dục rất nhiều về các kiến thức phòng tránh tai nạn thương tích, trong đó có việc không được chọc tổ ong, nhưng trở về thời xa xưa, chắc chắn một điều rằng mọi trẻ em vùng quê có tuổi thơ dữ dội thì không dưới một lần bị ong chích. Hình ảnh những bạn nhỏ đến lớp với một con mắt hiếp riệp, sưng mặt, sưng đầu luôn làm cho bạn bè, thầy cô phải phi cười. Nhưng dù là sau khi được nghe một tràng thuyết giảng từ cha mẹ, thầy cô rằng không được chọc phá tổ ong, bởi kết quả sẽ giống như con cáo trong bài thơ Con cáo và tổ ong, thì tất cả đâu lại vào đấy. Cả bọn tầm 5 tầm 7 đi chơi, và khi phát hiện tổ ong thì y như rằng được khám phá chân trời mới. Và rồi dù có chạy thật nhanh cũng không thể thoát được mũi kim của những chú ong nhanh nhẹn. Thế nhưng đó là miền ký ức không thể nào quên được của trẻ em thời đấy. 3. Đi xe đòn dông. Xe đòn dông gắn liền tuổi thơ cơ cực của cha mẹ. Đó là vật dụng một thời theo mẹ ra chợ, đưa cha đi làm, cùng con đến trường, cùng gắn với tình yêu qua những chiếc giỏ xe chở đầy hoa phượng, cảnh đón dâu bằng những chiếc xe đạp. Xe đòn dông là những cảnh đẹp nhất trong tuổi thơ của trẻ em vùng quê. Không biết với các bạn thì sao, còn với Emin, xe đòn dông còn gắn liền với những ngày tháng tập xe ẹo cả xương sống. Mình đã té lên té xuống, chạy chùa bầm dập, cho đến khi thực sự thuần thục được con ngựa sắt khó tính này. Trước đó khi còn nhỏ thì được người lớn chở đi cũng trên chiếc xe đòn dông, gặp đường ổ voi ổ gà thì ê hết cả mông. Nhưng cái cảm giác khi ấy thật là Yomos. Theo cái kiểu các bạn ngồi siêu xe bây giờ. Bạn nào đã từng trải nghiệm cảm giác này thì chắc giờ cũng con cái đầy nhà rồi nhỉ. Hai, quẹt lọ. Trong tuổi thơ dữ dội của 8x9x, chắc chắn không thể bỏ qua trò chơi này. Ngày xưa làm gì có điện thoại, máy tính bảng để các bạn chơi trò trang điểm. Nên cuối cùng những đứa trẻ khi ấy cũng tự sáng tạo cho mình những khoảng trời riêng, đầy ắp tiếng cười với trò quẹt lọ. Lôi cái nồi đen quanh năm nấu bằng cà ràng, đít đen xì trong trái bếp ra, cả đám ngồi và bắt đầu sát phạt bài cào hay chơi xù xì. Ai thua thì bị phạt bằng cách để cho những người thắng quẹt lọ nổi vào mặt. Nào là tô môi, chân mày, đánh má, ôi thôi đủ kiểu. Kết thúc trò chơi, phủi đít đứng lên, mặt đứa nào đứa nấy đầy lọ nghẹ, nhìn nhau không ai không thể nhịn được cười, vì mặt mũi lăm lem, trông rất buồn cười. Về đến nhà thì ôi thôi, lại bị mẹ la và túm đi rửa mặt. 1. Nhảy cầu, tắm sông. Chúng ta hãy cùng trở về dòng sông tuổi thơ để ôn lại trò chơi huyền thoại một thời của 8x9x nhé. Các bạn 10x giờ chắc chỉ biết tắm hồ bơi thôi, nên chắc rằng chẳng biết trò chơi nhảy cầu tắm sông của anh chị mình ngày trước. Vui thì vui thật đấy, nhưng đây là trò chơi được xem là nguy hiểm nhất đối với trẻ em. Những hôm được nghỉ tiết hoặc thứ bảy chỉ học một môn, rồi những ngày hè ở nông thôn thì chỉ có đi tắm sông là thú vui được trẻ em lựa chọn nhiều nhất. Tuy đã có không ít trường hợp đau buồn xảy ra do việc trẻ tắm sông bị đuối nước, nhưng không thể phủ nhận một điều, những ngày tắm sông đã để lại rất nhiều ký ức đẹp trong lòng mỗi người con ở nông thôn. Để khi có dịp nghe lời bài hát, trong tim ai cũng có một dòng sông riêng mình. Tim tôi luôn gắn bó với dòng sông tuổi thơ. Con sông tôi tắm mát, con sông tôi đã hát. Con sông cho tôi đậm một tình yêu nước non quê nhà. Ai lại chẳng bùi ngùi đúng không nào? Tuổi thơ của bạn đã chơi được mấy trò chơi trong danh sách mà chúng tôi vừa giới thiệu? Hãy comment bên dưới để mọi người biết tuổi thơ của bạn dữ dội thế nào nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.